Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục cây thuốc quanh ta trên website mạng y tế.vn. Cây chó đẻ răng cưa trị viêm gan virus B. Trong y học cổ truyền, có phương cách dùng cây chó đẻ răng cưa để trị bệnh viêm gan virus B rất hiệu quả. Bệnh viêm gan do virus đang là một trong những bệnh truyền nhiễm phổ biến nhất hiện nay. Như ta đã biết, có tới 6 loại virus viêm gan A, B, C, D, E, G. Trong đó, loại B, C được coi là loại lây lan nhiều nhất. Trong y học cổ truyền, có phương cách dùng cây chó đẻ răng cưa để trị bệnh viêm gan virus B rất hiệu quả. 1. Vai trò của gan trong hoạt động sống của cơ thể. Gan giữ nhiều chức năng quan trọng trong hoạt động sống của cơ thể. Trước hết giữ vai trò chuyển hóa và tồn trữ các chất dinh dưỡng cho cơ thể. Quy trình Krebs, một chu trình chuyển hóa cơ bản, cũng được tiến hành chủ yếu ở gan. Thông qua đó, các thành phần dinh dưỡng, protein, lipid, glucid trong thức ăn được chuyển hóa để tạo ra năng lượng ATP phục vụ cho mọi hoạt động sống của cơ thể. Gan tiết men, mật axit mật giúp tiêu hóa thức ăn, tích lũy glucogen giúp cho việc điều hòa gluco huyết. Gan đóng vai trò giải độc cho cơ thể. Thông qua cơ chế giáng hóa, các chất độc được tạo ra các sản phẩm ít độc và được thải ra ngoài theo đường mật và đường thận. Khi gan nhiễm virus viêm gan B, HBV, các tế bào gan sẽ bị tổn thương, làm tăng các chỉ số của enzyme transaminase AN, AST trong máu, làm cho các hoạt động của gan bị trì trệ, kèm theo các triệu chứng mệt mỏi, kém ăn, buồn nôn. Khi phát bệnh, cơ thể bị sốt đồng thời với các triệu chứng điển hình: vàng da, vàng mắt, nước tiểu đỏ, đau tức vùng hạ sườn phải, vân vân. Khi đã có biến chứng chuyển thành xơ gan, bụng trướng to, đau bụng, tiêu chảy, nôn ra máu tươi, kèm theo tụt huyết áp. Nặng hơn là hôn mê do suy gan nặng, suy thận cấp, lượng nước tiểu ít dần, vân vân. Nhiều trường hợp có thể dẫn đến tử vong. Cây chó đẻ răng cưa. 2. Chó đẻ răng cưa chữa viêm gan B. Chó đẻ răng cưa tên khoa học là Philonous urinaria L, tên đồng danh P. amarus, P. cantoniensis hornem, P. alatus lum. Họ thầu dầu Euphorbia. Cây mang tên này vì người ta thấy những con chó sau khi đẻ thường đi ăn cây này. Cây còn có tên là diệp hạ châu vì có các hạt tròn nằm dưới lá. Ngoài ra còn có nhiều tên khác: chân châu thảo, diệp hạ châu đắng, diệp hòe thái, lão nha châu, vân vân. Chó đẻ răng cưa là cây thuộc thảo, sống hàng năm. Toàn cây có màu xanh, thân nhẵn, mọc thẳng đứng, mang cành nhỏ, cao khoảng 30 đến 50 cm, có khi tới 80 cm. Lá mọc so le, lưỡng hệ, trông như lá kép. Phiến lá thuôn, dài 5 đến 15 mm, rộng 2 đến 5 mm. Đầu nhọn hay hơi tù, mép nguyên, không cuống hoặc cuống rất ngắn, mặt dưới màu xanh lơ. Hoa đơn tính, nhỏ, hoa đực, mọc thành chùm 2 đến 4 hoa. Dọc theo phần ngoại biên của các cành nhỏ có 6 lá đài hình elip hoặc trứng ngược. Có 3 nhị, chỉ nhị hợp nhất thành cột mảnh. Hoa cái cùng gốc, dọc theo phần giữa và phần dưới của cành nhỏ có 6 lá đài hình trứng. Bầu nhụy hình trứng hay hình cầu, có 3 vòi nhụy. Hoa không cuống rất ngắn, mọc ở kẽ lá hoặc đầu cành, màu đỏ nâu. Quả nang, hình cầu nhỏ, đường kính 2 đến 2,5 mm, màu đỏ hơi xám nhạt, xếp thành hàng dọc. Hạt hình 3 mặt, hình trứng, màu nâu đỏ, hơi xám nhạt, có vân ngang. Mùa ra hoa từ tháng 4 đến tháng 6. Chó đẻ răng cưa mọc hoang ở nhiều nơi trên nước ta. Hiện đã được trồng với diện tích lớn để lấy nguyên liệu sản xuất thuốc trị viêm gan. 3. Chó đẻ răng cưa chứa thành phần hóa học gì? Trong chó đẻ răng cưa có các thành phần flavonoid, alkaloid philentin và các hợp chất hypophylentin, nirantin, phytoralin. Các nhà khoa học đã chứng minh dịch chiết của Philonous có tác dụng ức chế mạnh viêm gan B. Thông qua cơ chế ức chế enzyme ADN polymerase của viêm gan B, làm giảm HBsAg và anti-SBS. 4. Công dụng của chó đẻ răng cưa. Chó đẻ răng cưa được nhân dân ở nhiều nước dùng để trị mụn nhọt, đinh dâu, chữa rán cắn, có thể dùng đắp ngoài,
uống trong, đặc biệt còn dùng trị sốt, lợi tiểu, đái tháo đường, u xơ tuyến tiền liệt, viêm âm đạo, khó tiêu, viêm đại tràng và chữa bệnh viêm gan vàng da. Trong những năm gần đây, trên thế giới và trong nước có nhiều công trình đã sử dụng cây thuốc này để trị viêm gan B. Với liều 900mg mỗi ngày, có tới 50% yếu tố lây truyền của viêm gan B trong máu đã mất đi. Sau 30 ngày sử dụng vị thuốc này, để trị viêm gan vàng da có thể dùng chó đẻ răng cưa 40g, mã đề 20g, rành 12g, sắc uống. Trên thị trường Việt Nam, cũng có nhiều chế phẩm trị viêm gan do viêm gan B, trong thành phần có chó đẻ răng cưa. Ngoài ra còn dùng chữa lở loét, mụn nhọt không liền miệng. Lá chó đẻ răng cưa, lá thồm lồm ăn tai, lượng bằng nhau, đinh hương một nụ, giã nát, đắp vào chỗ đau. Người ta cho rằng, chó đẻ răng cưa có tác dụng ức chế mạnh viêm gan B. DNA, virus viêm gan B trên hệ mã di truyền, và làm cho virus bị đào thải, không bám vào được ADN của người. Những bệnh nhân viêm gan do viêm gan B, sau khi sử dụng thuốc có chó đẻ răng cưa, được phục hồi enzyme transaminase từ 50 đến 97%, bilirubin toàn phần trở về bình thường. Trong khi sử dụng chó đẻ răng cưa để trị viêm gan B, cần chú ý phân biệt với một cây khác cùng họ, cũng mang tên chó đẻ răng cưa, còn có tên cam kiếm Philonous niruriel, phân bố ở một số tỉnh thuộc châu thổ sông Hồng, Thái Bình, Hải Dương, vân vân. Về hình dạng thực vật, cây này cũng giống như cây thân xanh nói trên, song cây chỉ cao khoảng 5 đến 10 cm, thân, cành có màu tía đỏ, quả có màu đỏ. Nhân dân thường dùng toàn cây, sắc đặc lấy nước ngậm, chữa đau răng lợi, hôi miệng, thông tiểu, thông sữa, đôi khi cũng dùng trị viêm gan vàng da. Giáo sư tiến sĩ Phạm Xuân Sinh, theo con số thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tính đến ngày 14 tháng 5 năm 2007, toàn thế giới có tới 2 tỷ người, chiếm khoảng hơn 30% dân số, đã bị nhiễm virus viêm gan B và 400 triệu người đã mang virus trong người kinh niên. Theo con số thống kê, châu Á, Đông Nam Á, Ấn Độ, vân vân, có tỷ lệ viêm gan B cao nhất. Có khoảng 260 triệu người mang virus kinh niên, chiếm 2/3 trong số 400 triệu nói trên. Ở Việt Nam cũng không nằm ngoài vùng dịch tễ lưu hành của viêm gan B. Tính đến tháng 5 năm 2007, khoảng 20% dân số, khoảng 16 triệu người đang mang mầm bệnh viêm gan B. Trong số đó, có khoảng 20% viêm gan B mãn tính chuyển thành xơ gan. Điều đáng lưu ý là có tới 70 đến 80% bệnh nhân viêm gan không thể hiện triệu chứng gì rõ rệt. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.